Sau một khoảng thời gian dài im lặng tuyệt đối giữa ồn ào bị phía của KICM và mẹ nuôi chèn ép, bóc lột sức lao động, mới đây Jack đã chính thức lên tiếng. Nam ca sĩ sinh năm 1997 có động thái ngay sau khi phía của KICM đã tung ra MV Hoa Vô Sắc, một ca khúc do chính Jack sáng tác. Theo chia sẻ của Jack, anh chỉ chờ đợi giây phút này để cầm điện thoại để nói về vấn đề đang xảy ra. Jack thông báo, Hoa Vô Sắc hiện vẫn chưa được viết xong, bài hát trong MV được phát hành chỉ là bản demo. Nam ca sĩ vẫn chưa thu âm và hoàn thiện phần lyric. Jack đã gửi lời đến người hâm mộ, những ai quan tâm và lo lắng cho mình trong suốt nhiều ngày qua rằng: lo cho Jack lắm đúng không? Yên tâm, không khóc nhé. Mọi việc sẽ sáng tỏ khi Jack hồi phục sức khỏe. Đóm ơi, mình xin lỗi vì đã im lặng. Họ lấy của các bạn bao nhiêu nước mắt, Jack hứa sẽ lấy lại tất cả cho các bạn. Mình không cần gì ngoài bản thân mình lúc này. Trả công bằng lại cho gia đình và fan của tôi. Có vẻ như việc phát hành MV Hoa Vô Sắc không nằm trong kế hoạch của Jack và anh cũng không hay biết về vấn đề này. Cho đến khi sản phẩm được lên sóng, Jack mới chính thức lên tiếng để phanh phui mọi chuyện. Với động thái này, có thể thấy có vẻ như là giữa Jack và KICM đã xảy ra mâu thuẫn và không thể tìm được tiếng nói chung. Tuy nhiên, có rất nhiều người cho rằng Jack KICM đang chịu sự quản lý của mẹ nuôi, bởi thời điểm hiện tại, tên tuổi của cả hai đã giúp cho các anh đủ sức để rời khỏi mẹ. Thái Vũ của Pháp TV đã nói bóng gió trên YouTube: tôi được nút vàng YouTube rồi, tôi không sợ, cùng lắm là tôi bị mất kênh. Mà có khi là bị giang hồ tới kiếm. Tôi sẽ không nói tên là ai. Thằng em tôi từ lúc gia nhập công ty mới cùng với mẹ nuôi của nó, các bạn nghĩ là nó kiếm được nhiều tiền nhưng không phải như vậy. Nó chỉ được bao ăn, bao ở, thậm chí là chiếc xe mua cũng đang phải trả góp. Sim điện thoại, tất cả tin nhắn cuộc gọi, tất cả đều bị bà mẹ nuôi quản lý. Tuy là thằng em tôi không bao giờ có suy nghĩ phản bội, nhưng bà mẹ nuôi lại giam lỏng nó, không cho nó liên lạc với bất kỳ ai. Đây là những lời tôi nghe được từ thằng em của tôi, không thêm và không bớt gì. Cố lên, hãy xem đây là bài học cho em. Còn thằng bạn em thì không trách được nó, vì nó chịu ơn từ bé, bà mẹ nuôi nói gì thì nó phải nghe. Sẵn đây thì tôi cũng nói cho công ty quản lý của thằng em tôi biết. Bà phải biết là bà đã đánh mất cái gì, mất đi một thằng tử tế, tài năng, mất đi một thằng trung thành, chăm chỉ với bà. Nhân vật được nhắc đến trong câu chuyện chắc hẳn tất cả các fan của nhóm K thì ai nghe cũng hiểu. Sở dĩ là có tin đồn này là do gần đây Jack đã có đăng dòng trạng thái gây hoang mang trên trang cá nhân của mình. Do mấy hôm nay sức khỏe của Jack không tốt, vì vậy Jack không dùng Facebook. Các bạn hãy thận trọng với những tin nhắn đã được gửi đi trong thời gian này, vì nó không phải là tâm hồn của Jack. Ngoan. Đồng thời trên một diễn đàn, rộ lên tin đồn bày tỏ sự nghi ngờ về mối quan hệ hiện tại của bộ đôi Jack và KICM. Cộng đồng mạng cho rằng cả hai nam ca sĩ đang mâu thuẫn nội bộ. Ngoài ra, trang cá nhân của Jack đang để ảnh đại diện hình chân dung của anh màu đen trắng, chứ không còn là bức ảnh anh chụp chung với KICM. Khi dân tình chưa hết hoang mang thì mới đây, tin đồn Jack bị đối xử bất công, bị bóc lột sức lao động đã lộ ra. Cụ thể là do trưởng nhóm fan của Jack đã rời khỏi FC và người này tố cáo phía công ty của KICM đã đối xử bất công với Jack. Tôi là Đóm, điều đó không ai cần bàn cãi. Nay tôi phải lên tiếng trên Facebook chính vì sự việc xảy ra đối với thằng em, mà tôi đã coi nó như là em ruột quá sức tưởng tượng của tôi, tưởng như là chỉ có trong phim. Có ai đời một ca sĩ nổi tiếng đi lang thang, đi ở nhà thuê, trong khi bị kẻ xấu tung tin là có nhà, có xe trả góp mà nó dám nói tặng. Trong khi sức khỏe nó không tốt thì bọn xấu lại dồn ép tới cùng lúc, làm cho thằng nhỏ phải kiệt sức vì ra MV và nhận lịch diễn liên tục. Về quê với mẹ chỉ có một đôi dép lê 14.000 trong túi, không có một xu nào. Nó lại thấy bạn nó mua giày hoa cúc 100 triệu đồng. Tình đời, tình bạn bè là thế, rồi mọi chuyện sẽ được sáng tỏ trước dư luận. Xin lỗi vì đã làm nhiều người phải buồn khi tôi đã nói ra sự thật. Có lẽ có những người tin hoặc là không tin cũng được, nhưng đã đến lúc sự thật phải được làm sáng tỏ. Thiên Lý ơi, Đóm ở đây, always with you. Trong khi phía của mẹ nuôi Jack chưa lên tiếng thì một tài khoản được cho là của mẹ ruột Jack đã bất ngờ chia sẻ: thương con tôi bị sốc phải nhập viện cấp cứu, nhưng con tôi lại bị mang tiếng là hủy sâu. Ngay lúc này, tôi ước có thật nhiều sức khỏe để lo cho con, nhưng tôi không làm được vì bản thân mình cũng đang bị bệnh. Thằng nhỏ nằm trên giường mà miệng vẫn hỏi: khi nào họ tha cho con đây mẹ ơi? Thương fan và hỏi mọi người sao rồi mẹ? Chắc là mọi người nhớ con. Tôi phải làm sao đây? Ngay lập tức thì dòng trạng thái này đã nhận được hàng ngàn lượt chia sẻ. Fan của Jack gửi lời động viên và mong mẹ và Jack hãy giữ sức khỏe vì người hâm mộ vẫn luôn ở bên. Trước đó, một người trong FC của Jack cũng đã viết status gây chú ý, cụ thể như sau. Người này cho biết thêm, Jack bản chất đã có sức khỏe không tốt nhưng lại bị vắt kiệt sức lao động khi ra mắt MV và nhận lịch diễn liên tục. Điều này cũng khá trùng khớp khi suốt trong khoảng thời gian debut cho đến nay.
Jack là một tân binh ra sản phẩm liên tục và tester MV mới đây vừa lên sóng cũng đã chứng minh cho điều đó. Theo dòng trạng thái này, có thể thấy là mẹ ruột của Jack rất thương xót cho con trai khi anh từng bị vướng phải tin đồn chảnh chọe hay là hủy show, nhưng thực chất là phải vào viện cấp cứu. Tuy nhiên, trước ồn ào đang xảy ra, người được cho là mẹ ruột của Jack không hề nhắc tới công ty mà Jack đang trực thuộc và chỉ nhắm đến những tin đồn đang xảy ra trong quá khứ với cậu con trai. Còn nhớ trong một bài phỏng vấn, Jack và KICM đã từng khẳng định, cho dù có biến cố gì xảy ra thì cả hai vẫn luôn đồng hành cùng nhau trên chặng đường gian nan này. Thậm chí có thời điểm, Jack còn khẳng định cả hai thân thiết với nhau như anh em trong một nhà, mặc chung quần áo với nhau và tất nhiên là không có một lý do gì khiến cho hai anh, Jack hay là KICM phải nghĩ đến việc tách ra solo khi cả hai đang gặt hái được rất nhiều thành công như hiện tại. Có lẽ với các fan của hai anh chàng nghệ sĩ trẻ thì hãy tin vào lời chia sẻ của Jack hay là KICM, tin vào việc không sao cả như là KICM đã từng nói. Giữa lúc tranh cãi đang nổ ra thì người hâm mộ Jack đã tìm hiểu trên trang cá nhân của giọng ca 22 tuổi và phát hiện ra anh từng tiết lộ việc bị thu hết tiền từ hồi tháng 6. Cụ thể, ngày 11 tháng 6, nhân dịp sinh nhật của KICM, Jack đã viết: "Không có tiền mua quà hay là bánh kem gì hết. Đầu xù tóc rối làm bài nhạc nghe lọt tai xíu, tặng cho thằng bạn không thân. Để tôi, nó chửi bánh xác." Phía dưới của bài đăng, chủ nhân đích Gióng Gió có nói thêm: "Lương khố gì, bị giữ hết rồi, tôi khổ lắm." Thời điểm này thì người hâm mộ cho rằng nam ca sĩ chỉ nói đùa. Thậm chí KICM cũng bình luận vui vẻ: "Tình bạn chắc có bền lâu." Tin đồn mẹ nuôi kiêm quản lý đã bóc lột sức lao động và thu giữ tiền bạc của Jack đang gây ồn ào trên mạng xã hội. Lúc này nhìn lại bài đăng hồi tháng 6, nhiều người cho rằng nam ca sĩ đã có chia sẻ thật lòng về việc không được trả lương. Hiện tại, phía quản lý của Jack và KICM chưa lên tiếng gì về việc này. Liên hệ với quản lý truyền thông của Jack và KICM, nhưng hiện đang tắt máy. Tuy nhiên trên trang cá nhân, anh có chia sẻ dòng trạng thái bóng gió về việc mọi chuyện đang chỉ là tin đồn và không có một căn cứ nào xác minh. Những chi tiết trên khiến cho nhiều người tin rằng Jack đã có mâu thuẫn với KICM và ekip quản lý từ khoảng nửa năm trước. Phản hồi với truyền thông về tin đồn này, nhà sản xuất 20 tuổi còn nói: "Chúng tôi không có vấn đề gì, mọi chuyện vẫn bình thường, còn những ý kiến trên mạng tôi không được can thiệp." Khẳng định mối quan hệ giữa bộ đôi vẫn đang tốt đẹp, nhưng Jack đã biến mất suốt những ngày qua. Anh không sử dụng mạng xã hội, không chia sẻ ca khúc mới và không đi diễn. Theo mẹ ruột của Jack, nam ca sĩ đang nằm viện. Trong show nhạc tối ngày 21 tháng 12, KICM đã lên sân khấu một mình và trình diễn phần nhạc được thu âm sẵn. Nhà sản xuất thừa nhận Jack bị ốm và xin lỗi khán giả vì sự vắng mặt của người bạn đồng hành. "Hôm nay xin lỗi mọi người vì sự vắng mặt của Jack, mọi người đừng lo. Chiều nay nhận được một tin từ gia đình của Jack là Jack bị ốm cho nên không tham gia show được. Mọi người đừng buồn, Jack sẽ khỏe lại và cố gắng góp mặt trong những show sắp tới." Nhà sản xuất trẻ nói. Khán giả có mặt tại buổi diễn cũng chia sẻ KICM đã khóc ròng khi trình diễn. Hình ảnh của chàng trai sinh năm 1999 khóc nức nở đang được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội. Phía công ty quản lý cũng như là người phụ trách truyền thông đã phủ nhận tin đồn mâu thuẫn với Jack. Truyền thông đang liên lạc với người nhà của nam ca sĩ để có thêm thông tin chi tiết. Có thể nói, sự việc của Jack và KICM cùng với bản hit Hoa Vô Sắc trong những ngày gần đây đã và đang gây sóng trên mạng xã hội. Rất nhiều fan của Jack và KICM đã liên tục cập nhật bài đăng trên FC, Khay Đóm và cho rằng những thông tin trên hy vọng rằng chỉ là một sự đùa giỡn, chỉ là một sự PR. Cho dù là PR thì fan hâm mộ cũng chấp nhận. Tuy nhiên thì không phải như vậy. Giữa lúc tâm bão của scandal thì MV Hoa Vô Sắc đã ra mắt, tuy nhiên vẫn không nhận được nhiều sự ủng hộ từ phía của các bạn khán giả như là những MV trước như là Hồng Nhan, Bạc Phận hay là Sóng Gió. Không biết rằng thông tin trên là đúng hay là sai, thực hư của câu chuyện này như thế nào. Tuy nhiên thì việc bầu show và ca sĩ có mâu thuẫn xích mích với nhau hiện nay đã có rất nhiều trên showbiz Việt Nam cũng như là showbiz quốc tế. Hy vọng rằng Jack và KICM và người mẹ nuôi của mình vẫn luôn hòa thuận, vẫn luôn tốt đẹp như những gì truyền thông đã đăng tải của trước đây. Và chắc chắn là fan Khay Đóm sẽ luôn luôn ở bên cạnh hai anh, ủng hộ cho Jack và KICM. Cho dù như thế nào đi chăng nữa thì chúng ta vẫn là một gia đình, chúng ta vẫn là một nhà. Để có thể cập nhật những thông tin mới nhất về idol của mình cũng như là các nhân vật trong showbiz, mời các bạn nhấn like và chia sẻ video. Đừng quên nhấn đăng ký kênh Ngọc Ánh Nguyễn để ủng hộ mình các bạn nhé. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại.